Giữa vùng sa mạc khô cằn ở miền Nam Peru, trải dài hàng trăm km vuông là một trong những bí ẩn lớn nhất chưa được giải mã của nhân loại, những đường kẻ Nazca. Từ mặt đất, chúng chỉ là những rãnh cạn trong lòng cát. Nhưng khi bạn bay lên cao, cả một thế giới kỳ bí hiện ra, hình chim khổng lồ, khỉ với chiếc đuôi cuộn tròn, cá voi, người ngoài hành tinh, hoa, cây, hình xoắn ốc. Tất cả đều được vẽ bằng cách loại bỏ lớp đá màu sẫm trên bề mặt sa mạc, để lộ lớp đất sáng màu phía dưới. Ai đã tạo ra những đường kẻ Nazca? Họ là ai? Và vì sao lại gửi đi thông điệp mà chỉ có thể đọc được từ bầu trời? Người ta gọi đó là công trình của nền văn minh Nazca, sống ở vùng đất này hơn 2.000 năm trước. Một dân tộc không có kim loại, không có bánh xe, không có vệ tinh, không có máy bay. Và vậy mà, họ đã vẽ những hình thù khổng lồ, chính xác đến từng nét uốn cong. Chim ruồi dài 93 mét, một con khỉ với chiếc đuôi hình xoắn ốc uốn lượn như âm thanh của gió, một con nhện khổng lồ, một chiến binh với chiếc đầu to lạ thường. Tất cả được khắc vào đất đá bằng tay trần. Họ là ai, và vì sao lại gửi đi thông điệp mà chỉ có thể đọc được từ bầu trời? Rời, có phải họ đã biết bay, hay họ đã nghe được chỉ dẫn từ những vị thần đến từ nơi khác? Phải chăng, những người tạo ra các đường kẻ ấy không chỉ là người thường? Các nhà khảo cổ chỉ ra rằng người Nazca có thể dùng dây và cọc gỗ để đo đạc, như các kỹ sư thời tiền sử. Họ vẽ phác thảo lên mô hình nhỏ, rồi nhân tỷ lệ lên mặt đất. Nhưng dù có giải thích bằng khoa học, vẫn có điều gì đó lạnh sống lưng khi bạn đứng giữa sa mạc và cảm nhận sự im lặng tuyệt đối, bị bao quanh bởi những hình vẽ to lớn hơn bất cứ tưởng tượng nào. Dường như có một bàn tay vô hình đã dẫn dắt. Với những người tin vào giả thuyết ngoài hành tinh, đây là bằng chứng rằng người Nazca đã giao tiếp với thế giới bên ngoài trái đất. Họ tạo ra những hình ảnh như biển hiệu phát sáng gửi lên trời, với hy vọng được nhìn thấy, được nghe, được cứu giúp khỏi sự khắc nghiệt của tự nhiên. Còn với những người khác, đó là nghi lễ thiêng liêng, là lời cầu nguyện khắc vào đất cho các vị thần mưa, thần gió, bởi trong sa mạc, nước là thứ quý hơn cả mạng sống. Nhưng dẫu bạn tin vào khoa học hay điều huyền bí, thì có một sự thật không thể chối cãi, ai đó đã từng tin tưởng đủ mạnh, yêu thương đủ sâu, hoặc sợ hãi đủ nhiều để khắc linh hồn mình lên trái đất. Và những đường kẻ ấy, sau hàng ngàn năm, vẫn sống sót, như một tiếng gọi âm thầm gửi vào vũ trụ, chờ một ai đó hiểu được. Chúng được dùng để làm gì? Khi những hình vẽ khổng lồ trên sa mạc không chỉ là nghệ thuật, mà là lời thì thầm với trời cao. Giữa sa mạc Nazca khô cằn, nơi không một cọng cỏ mọc nổi, nơi mưa có thể cả trăm năm mới rơi một lần, lại tồn tại những hình vẽ rộng lớn như thể bàn tay của một vị thần đã khắc chúng xuống mặt đất. Người xưa đã để lại điều gì đó ở đây, không phải ngẫu nhiên, không phải để trang trí. Những hình thù khổng lồ ấy mang trong mình một thông điệp, một mục đích thiêng liêng mà cho đến ngày nay, con người hiện đại vẫn chưa thể giải mã trọn vẹn. Phải chăng chúng là những nghi lễ dành cho thần linh? Người Nazca tôn thờ các thế lực tự nhiên, mặt trời, mưa, gió và đặc biệt là nước. Trong vùng đất không bao giờ được tưới tắm bởi mưa ngâu, nước là thứ linh thiêng hơn cả vàng. Có giả thuyết cho rằng những hình vẽ chính là lời cầu nguyện khắc xuống đất để mong thần mưa nghe thấy. Họ đi bộ theo các đường kẻ, vẽ hình các sinh vật linh thiêng như chim ruồi, biểu tượng của nước, hay cá voi, biểu tượng của sự sống biển cả. Đó là những nghi lễ bước chân thiêng, những hành trình tâm linh nơi sa mạc im lặng. Cũng có người cho rằng chúng là lịch thiên văn khổng lồ. Một số đường kẻ trùng với trục mặt trời mọc vào ngày hạ chí hay đông chí. Phải chăng người Nazca đã đọc được chuyển động của thiên thể, dùng những đường thẳng này như những chiếc kim đồng hồ vũ trụ để tính toán mùa vụ, ghi nhớ thời gian, nhịp điệu của trời. Nhưng rồi, cũng có những kẻ mơ mộng hay táo bạo, tin rằng những hình vẽ ấy không dành cho con người. Chúng là thông điệp gửi lên bầu trời, dành cho những thực thể đến từ một nơi khác. Những đường băng dài thẳng tắp, những hình thù nhìn thấy rõ nhất chỉ khi bay qua. Phải chăng người Nazca đã từng giao tiếp với người từ các vì sao, hoặc ít nhất, họ tin rằng có ai đó ngoài kia đang dõi theo. Có điều gì đó rất người trong hành vi ấy, vẽ lên đất để mong trời nhìn thấy. Dù là gửi đến thần linh hay sinh vật ngoài hành tinh, thì người tạo ra chúng cũng mang một nỗi khao khát rất sâu thẳm, được nghe thấy, được hồi đáp, được kết nối với một điều gì đó lớn hơn chính mình. Và thế là, giữa cát bụi và nắng gió, họ đã để lại những hình vẽ khổng lồ như những tiếng gọi thời gian. Một bản kinh không lời, trải dài hàng ngàn năm tuổi, khắc vào lòng đất và gửi lên trời cao. Tại sao chúng tồn tại được hàng ngàn năm, khi gió không đủ mạnh để xóa và thời gian không đủ dài để làm lãng quên? Có những thứ trên đời sinh ra để biến mất. Một bức vẽ trên cát, một dấu chân in nơi bãi bồi, một lời cầu nguyện thì thầm vào gió. Nhưng những đường kẻ Nazca thì không như thế. Chúng vẫn nằm đó, giữa sa mạc khô cằn của Peru, lặng lẽ sống sót qua hàng ngàn năm. Không bị vùi lấp, không bị xóa nhòa,
Cứ như thể thời gian đã quỳ gối trước chúng. Tại sao lại như vậy? Phải chăng là do thiên nhiên đã chọn nơi đây để giữ bí mật? Vùng sa mạc nơi các hình vẽ nằm, rộng hơn 500 km vuông, là một trong những nơi khô hạn và yên tĩnh nhất hành tinh. Không mưa, không gió mạnh, thậm chí không có cỏ dại hay động vật làm tổ. Mặt đất ở đây giống như một tấm thảm đá tĩnh lặng. Lót đất bên trên có màu sẫm, nhưng chỉ cần gạt nhẹ lớp đá đó ra, lót đất sáng bên dưới sẽ hiện rõ và giữ nguyên như thế trong hàng ngàn năm. Không cần rào chắn, không cần công nghệ bảo tồn hiện đại. Chính sự cô độc tuyệt đối của nơi này đã trở thành người canh giữ. Cát không bay, gió không đủ mạnh và mưa thì gần như không bao giờ đến. Cứ như thể có một lời nguyền cổ xưa đã được đặt lên vùng đất này, hãy để thông điệp này được nhìn thấy mãi mãi. Nhưng có người lại tin rằng, không chỉ thiên nhiên bảo vệ, mà chính sự thiêng liêng của các hình vẽ đã giữ chúng lại. Một số học giả nói về năng lượng từ trường lạ lùng quanh khu vực này. Một số tín ngưỡng bản địa tin rằng nơi đây là trục nối giữa trời và đất, là nơi giao thoa giữa linh hồn người sống và bóng dáng thần linh. Phải chăng chính sự tôn kính, sự kính sợ thiêng liêng của bao thế hệ đã khiến không ai dám phá vỡ những đường kẻ ấy? Thậm chí, trong những đêm không trăng, khi ánh sáng sao phủ đầy sa mạc, người ta kể rằng nếu đứng đủ lâu, bạn có thể nghe thấy tiếng thì thầm trong gió, như những lời kinh xưa cũ, lặp đi lặp lại bằng một ngôn ngữ không còn tồn tại, hát ru cho những hình vẽ bất tử ngủ yên trong lòng đất. Nazca không chỉ là những đường vẽ, đó là một sự tồn tại ngược chiều với thời gian. Một minh chứng rằng có những điều không cần khắc trên đá, không cần ghi trong sách, chỉ cần được tạo ra bằng niềm tin đủ sâu và lòng thành đủ lớn, thì sẽ sống mãi. Như một lời thì thầm với vũ trụ, được nghe thấy qua hàng thế kỷ. Những phát hiện mới nhất, khi đất cũ vẫn thì thầm bí ẩn mới, và ký ức tổ tiên tiếp tục trồi lên từ cát bụi. Tưởng rằng sau hàng ngàn năm lặng lẽ dưới ánh mặt trời và lớp bụi thời gian, sa mạc Nazca đã kể hết những điều cần kể. Nhưng không, nơi ấy, như một cánh cửa không bao giờ đóng, vẫn tiếp tục hé mở, tiết lộ những bí mật mới mà con người chưa từng ngờ tới. Những năm gần đây, nhờ vào trí tuệ nhân tạo, vệ tinh độ phân giải cao và drone bay thấp, các nhà khoa học đã phát hiện thêm hơn 100 hình vẽ mới. Chìm khuất giữa những đường kẻ cũ kỹ, lẩn khuất dưới lớp cát mỏng như bụi mộng. Không còn chỉ là chim, khỉ hay nhện, mà là những sinh vật chưa từng được ghi nhận trước đó, mèo hoang, cá voi sát thủ, người với chiếc đầu hình nấm, thậm chí là hình thù kỳ quái mà không một loài nào trên trái đất có được. Một số hình chỉ dài vài chục mét, nhỏ hơn so với các hình cổ điển, nhưng lại ẩn giấu sâu trong địa hình hiểm trở, nơi trước kia không ai đặt chân tới. Chúng như đang chơi trò trốn tìm cùng lịch sử, chờ đợi đúng thời điểm để xuất hiện. Không sớm, không muộn, như thể có một ý chí vô hình điều khiển sự khám phá ấy. Có nhà khảo cổ thì tin rằng những hình vẽ mới này có thể đến từ một giai đoạn khác của nền văn minh Nazca, hoặc thậm chí là một nền văn hóa còn cổ xưa hơn. Mỗi hình mới được phát hiện là một mảnh ghép lạ lùng, góp phần vẽ lại chân dung của một quá khứ đang mỉm cười trong câm lặng. Nhưng đáng chú ý hơn cả là những tàn tích lạ được tìm thấy gần các hình vẽ, xương người, bình gốm, dao đá và các vật phẩm nghi lễ. Nhiều dấu vết cho thấy đây không chỉ là nơi vẽ hình, mà là trung tâm nghi lễ linh thiêng. Có thể đã từng chứng kiến những buổi tế lễ huyền bí, nơi máu hòa cùng cát, nơi lời cầu nguyện hòa vào tiếng gió. Có nhà nghiên cứu còn đề cập đến các đường kẻ không bao giờ kết thúc. Chúng đi mãi vào sa mạc, cắt qua núi đá, như thể dẫn tới một nơi chưa ai từng đến. Phải chăng vẫn còn những khu vực chưa được khám phá, những bí mật nằm sau dặng núi mờ xa, chờ ai đó đủ duyên để tìm thấy. Mỗi phát hiện mới không đơn thuần là một dữ kiện khảo cổ. Nó giống như một cái chạm tay mơ hồ từ quá khứ, như tiếng gọi từ tổ tiên, hãy nhìn lại. Chúng ta đã từng ở đây, chúng ta đã gửi đi điều gì đó. Và các ngươi, những kẻ của tương lai, liệu có đủ khả năng để hiểu? Nazca chưa bao giờ thực sự im lặng. Nó chỉ chờ đúng người, đúng thời điểm. Và cát bụi vẫn tiếp tục nói. Sự thật hay huyền bí vĩnh cửu. Có những điều không sinh ra để hiểu, chỉ sinh ra để cảm. Chúng ta đã soi dọi sa mạc Nazca bằng vệ tinh. Đã phóng drone qua từng đỉnh núi, đã đo đạc từng vết xước trên mặt đất bằng công cụ hiện đại nhất. Và rồi, ta tự hỏi, liệu ta đã thực sự hiểu gì chưa? Những hình vẽ ấy, rõ ràng, chính xác và kỳ vĩ, vẫn nằm đó, bất động mà sống động, im lặng mà vang vọng. Khoa học có thể đo niên đại của đá, phân tích cách người xưa tạo ra các đường kẻ. Nhưng, tại sao họ lại làm thế? Vì lễ nghi, vì tôn giáo, vì thiên văn học, hay vì một tiếng gọi vô hình nào đó từ phía trời xa? Khi một người con của thời hiện đại đứng giữa sa mạc, xung quanh chỉ là cát, đá và gió, đối diện với một hình vẽ khổng lồ như thể được phác bởi bàn tay của một vị thần cổ xưa. Thứ họ cảm nhận được không phải là câu trả lời, mà là sự rùng mình. Như thể họ đang chạm vào một vết nứt trong chiều không gian.
nơi thời gian không còn tuyến tính, nơi ký ức tổ tiên còn thở và nơi những điều vượt khỏi lý trí vẫn âm thầm hiện hữu. Có những nhà nghiên cứu muốn khẳng định Nazca là một di tích văn hóa, có thể giải thích được bằng toán học, địa lý và tín ngưỡng, nhưng cũng có những người ít nói hơn, chỉ đứng lặng bên mép những đường kẻ, tin rằng không phải mọi điều đều cần phải hiểu. Bởi lẽ, có thể Nazca không chỉ là một nơi, nó là biểu tượng, là lời nhắn của con người đến vũ trụ. Chúng tôi đã từng hiện hữu, chúng tôi đã từng mơ, từng tin, từng gửi gắm điều gì đó vượt khỏi thân xác hữu hạn này. Và như mọi bí ẩn lớn nhất của nhân loại, như kim tự tháp, như Stonehenge, như vòng tròn cây tại Amazon, Nazca có thể không phải để được hiểu trọn vẹn, mà là để khiến ta nhớ mình nhỏ bé đến nhường nào khi đối diện với những gì vượt khỏi giới hạn ngôn ngữ và logic. Sự thật có thể được viết lại, nhưng huyền bí, nếu tồn tại đủ lâu, sẽ trở thành thiêng liêng. Vậy thì, những đường kẻ kia là sự thật của một nền văn minh cổ xưa, hay là lời nhắn nhủ từ các vì sao? Là dấu vết của đôi bàn tay người, hay là ký ức của một giấc mơ vũ trụ? Có lẽ, câu trả lời không bao giờ là điều quan trọng. Quan trọng là, khi bạn đứng giữa Nazca, tim bạn có rung lên không?